Sau đây mình làm một video để review về cuộn web dầu. Đây, cleaning web. Thì cái cuộn web dầu này mình đã, sau khi mà nó chạy hết này thì mình lật mặt và chạy cái mặt 2 của nó. Thì bây giờ nó báo là hết web dầu tiếp. Thì sau đây mình sẽ tháo ra xem như nào nhé. Còn trong cái quá trình mà in ấy thì ok, không vấn đề gì. Tức là mình lật mặt này hoàn toàn có thể là lật mặt cái cuộn web dầu này hoàn toàn có thể sử dụng được. Đây, bây giờ mình tháo ra nhé. Tháo cuộn web ra. Thì tháo cuộn web đây. Bỏ hai cái rắc này ra. Đây là cuộn web sau khi mình đã lật mặt này. Và bây giờ nó chạy hết rồi này. Chạy hai mặt nhé. Bây giờ chắc chắn là nó sẽ đen hơn cái cuộn web mà chỉ chạy một mặt. Đây chính là cái cuộn web mà mình chạy sau khi mình lật mặt. Tức là cái mặt này đáng nghĩa là mặt ở trong này, mặt này mặt ngoài này. Sau khi lật mặt thì cái đằng sau này cũng có cái bẩn của cái mực in nhé. Và cái mặt trước này cũng có này. Và về cơ bản là mình thấy là ok, không vấn đề gì. Cái bản in ấy mình theo dõi là trong cái quá trình mà chạy của cái mặt 1 này và mặt 2 ấy, chất lượng nó cũng tương đương nhau, nó không khác biệt, tức là không có khác biệt. Mình hoàn toàn có thể lật mặt. Đấy, thì khi mà thay ấy, đây ví dụ như là trường hợp khi mà các bạn mà chạy xong mà nó đứt ra như này, khi mà nó tuột ra như này thì nó sẽ không còn chất dính. Thì khi mà các bạn cuộn thì mình sẽ phải cuộn lại vào cái thanh nhôm này, cuộn vào thanh nhôm này thì có thể là mình cuộn 3-4 vòng vào cái thanh nhôm này trước. Thì mình cũng phải biết cái chiều quay, mình xem là cái chiều quay của nó như nào. Đấy, cơ bản là cái chiều quay nó không chỉ ngược chiều là được. Thế sau khi mà mình cuộn vào cái thanh nhôm này xong thì lúc đấy là mình cái này sau khi mà lật xong rồi ấy, thì đây mình sẽ qua 2 lần thì mình sẽ bỏ nhé. 2 lần sử dụng mình sẽ bỏ. Bây giờ đây là một cái cuộn web mới thì mình sẽ thay thế cái cuộn web này vào cái vị trí bình thường. Thế sau khi mà hết cuộn này thì mình cũng sẽ lật mặt của cái cuộn này để sử dụng. Vậy là một cuộn web này mình có thể sử dụng được 2 lần nhé. Các bạn có thể sử dụng 2 lần. Đây, cuộn web này là sau 2 lần lật mặt rồi nhé. Đấy, thì mình lật mặt rồi. Thì bây giờ mình sẽ bỏ cái cuộn này đi và thay cuộn mới vào này. Thế thì tuy nhiên lưu ý các bạn là trên cái này mình là dân không chuyên. Đấy, thì cuộn cũ mình ghi chữ cũ ở đây, cuộn mới này ghi chữ mới ở đây, để mình biết là mình lắp đây là cuộn mới, vị trí cuộn mới. Thế ngoài ra thì cái chiều quay này của cuộn mới lắp ở đây này, chiều quay là nó sẽ quay từ bên này cuộn mới này đi theo chiều này và quay như này. Thì các bạn là sẽ phải nhớ là cái chiều quấn, tức là mình sẽ phải xác định được cái chiều quay của nó như nào, của cái cuộn web này như nào, để mình biết cái chiều quấn của cái cuộn kia. Đấy, chứ còn nếu mà mình quấn ngược ấy thì khi mà nó chạy là nó sẽ tời cái này ra và lúc đấy là nó sẽ không quấn được cái giấy dầu nữa. Đấy, trường hợp mà mình lật mặt đấy thì mình chú ý là cái cuộn mới lắp ở vị trí mới thì mình đánh dấu luôn là mới này. Xong chiều đi nó như nào này, đi qua cái con lăn một chiều này sang cái này và cái này nó sẽ quay vòng như này. Thì vậy là cái chiều quấn vào là mình sẽ phải quấn cùng với chiều kim đồng hồ như này. Đấy là chỉ có một lưu ý đấy. Đấy, và bây giờ mình sẽ lắp cái cuộn mới vào nhé. Để mà xác định cái chiều quay này như nào này thì khi các bạn dở lắp cái cuộn web mới này, đây mình thấy là cái mép gốc nó như mình để đây cái cuộn mới ở phía trên nhé, cuộn cũ là cái cuộn ít này ở phía dưới này, xong mình quấn này, đây mình thấy là cái chiều quấn của nó luôn chuẩn này, cái vạch xanh này luôn luôn nằm ở phía ngoài này. Đấy, thì khi mà mình quấn như này thì là nó sẽ theo chiều xoay vào như này. Đấy, vậy là cái chiều quay của nó này, đây là mình có thể xác định này, từ cuộn mới này, từ cuộn mới vòng qua cái một chiều này, xong là quấn vào cái trục này, và cái này là cái mà sensor báo là còn web dầu hay hết web dầu, thì cái này nó sẽ tự do thế. Đây, thì bây giờ mình sẽ lắp cái cuộn mới vào đây nhé. Đấy, cái đầu này nó sẽ có một cái chốt này, mình để đúng cái chốt này, đây chốt này nhá. Thế xong rồi đầu này nó sẽ có một cái hãm, thì cái này mà để đây nhá, mình vừa lắp xong cuộn mới rồi này, mình đã lật lên này để cho nó dễ lắp này, thì các bạn chú ý là mình lắp cái cuộn mới này trước này. Đấy, lắp cuộn mới trước, thế xong bắt đầu cái cuộn cũ này mình sẽ
để mình quấn được một vài vòng, bởi vì một cái vòng của cái cuộn mới này nó không đáng bao nhiêu cái phần chạy ấy. Thì chính vì vậy mà mình để nó quấn được vài vòng vào cho nó chắc. Đấy, sau là đến đoạn nào mà nó vừa ấy, thì mình sẽ cho cái đầu này nó vào cái khuy này. Còn cần thiết thì mình có để nó trùng một tí cũng được. Đấy, thì khi tí nó vào máy là nó sẽ kéo luôn, nó sẽ kéo vào để thành căng luôn. Đấy, ví dụ mình để trùng này nhá, trùng này nắp cũng không vấn đề gì, còn nếu không thì mình sẽ cho thêm một vòng nữa này. Đấy. Các bạn là tiết kiệm ấy, các bạn mà cho nó ngắn quá mà không quấn được vài vòng vào thì tí nữa rất khó lắp. Đấy thì đây là cuộn web dầu mình đã lắp xong rồi này. Thì các bạn chú ý là nếu mà lắp chuẩn của nó nhé, thì bao giờ cái màu xanh nó là mép ngoài này. Đấy. Thì sau khi mà cái cuộn này mà dùng hết, mà nó báo hết web như thế này để phải thay nữa này, thì mình lại sẽ tiếp tục là chuyển cái cuộn cũ này. Bởi vì bây giờ cái cuộn mới là nó sẽ tởi ra, nó cho vào đầy cuộn này, thì khi cuộn này nó đầy rồi thì mình sẽ cái cuộn này nó thành cuộn cũ. Thì mình sẽ đổi cái cuộn cũ này lên trên cái cuộn mới này, và cuộn mới này lúc đấy nó chỉ có thanh thôi, mình sẽ lại quấn quay ngược lại, mình quấn cái này vào. Đấy, để mình tái sử dụng lần mặt 2. Thì mình coi như là một cái cuộn web dầu này mình có thể sử dụng được 2 lần nhé, hoàn toàn có thể làm được. Đấy thì đây là cái video mình review lại cái quá trình mình, đây là lần thứ 2 mình thay thử như này. Trước thì mình chỉ dùng một lần xong mình bỏ hết đi, thấy rất là lãng phí. Thì hiện tại là mình dùng xong một cuộn rồi. Cái cuộn này mình mới bỏ đi, mình dùng 2 mặt luôn này. Đấy, thì sau đấy mình bỏ đi thì mình thấy là rất chi là ok, không vấn đề gì luôn, tất cả chất lượng bản in lẫn về máy. Thế còn nếu mà mình dùng lâu dài ấy, thì cái Zolo một chiều kìa, cái màu vàng này nó sẽ đen đi, đen hơn so bình thường, bởi vì bình thường cái này ấy là nó chỉ cột tời dầu vào thôi, chứ nó sẽ không có cái bột. Thế tuy nhiên là sau khi mà mình lật mặt ấy, thì cái mặt ngoài nó thành mặt trong, thì nó sẽ cái mực ấy nó sẽ bám một phần vào cái Juno vàng này, nó sẽ làm cho nó đen đi một ít. Thế nhưng mà nó cũng không ảnh hưởng gì nhá. Cái này mình nghĩ là vệ sinh hoặc là không vệ sinh chả vấn đề, không vấn đề gì đâu. Đấy, nó sẽ có những chỗ nó đen hơn một ít. Rồi ok, sau đây bây giờ mình sẽ lắp lại. Ok, sau khi mà thay xong cuộn web lật xong rồi nhé, các bạn mà lật xong cuộn web rồi thì bây giờ nó vẫn còn cái lỗi này. Đấy, mình lắp vào xong rồi ấy, thì nó vẫn còn cái lỗi này, thì các bạn lại làm như thông thường thôi. Các bạn ấn reset này, 107 xong giữ C này, clear. Đấy, xong mình vào System SP. Sau đấy rồi mình sẽ bắt đầu gõ mã lệnh này. Thì như mình ấy, mình là dân không chuyên nên là mình cứ ghi cái này ra. Ví dụ như là kìa lỗi web này là SP 1902001 thì mình sẽ gõ 1902001, 1902001, enter. Đấy thì cái này nó đang là 6 thì bây giờ mình sẽ clear về 0 0, enter. Đấy, xong là exit. Rồi, vậy là cái lỗi web đã hết. Bây giờ nó đang báo là SC300 nhé, đang báo SC300 thì mình lại vào clear load cái SC300 này đi. Printer đây, SC300 nhé. Vì liên quan đến SC thì mình lại vào reset này, 107 clear này. Thế thì System SP nhé, rồi System SP liên quan đến cái này ấy, thì những cái mà liên quan đến SC đấy thì mình ấn vào System SP này, dòng đầu này, xong ấn 7807, nhấn thăng 7807 thăng exit để nó xóa này, exit xong mình tắt máy đi, exit tiếp, về tắt máy khởi động lại nhá. Đấy, mình là dân không chuyên. Đấy, thì cái này là thỉnh thoảng mình làm thôi. Thế tuy nhiên là nếu mà các bạn mà xác định làm photo thì các bạn phải biết những cái này. Còn nếu mà các bạn không biết ấy, mà các bạn cứ gọi thợ thì chắc chắn là cái lợi nhuận của mình nó sẽ chẳng được bao nhiêu đâu. Đấy, thì mình cứ mạnh dạn đấy. Thực ra cái máy photo mình thấy là nó cũng không có quá nhiều lỗi đâu. Hầu hết là mình phải xử lý được khoảng 70%. Thế còn 30% còn lại thì mình mới nhờ đến thợ.
chứ mỗi lần nhờ thợ ấy thì thấp nhất nó cũng phải 500-700 rồi, tiền người ta đi lại còn chưa kể là linh kiện. Chính vì vậy là mình phải mạnh dạn mình làm, còn nếu mà mình không làm ấy thì mình nghĩ là cái lãi suất nó sẽ không nhiều đâu. Đấy, bây giờ nó khởi động bình thường nhé. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like và subscribe kênh. Vâng, xin chào và cảm ơn các bạn. Đó, ok. Bây giờ mình có thể photo bình thường, in một photo bình thường rồi.